Chào các bạn. Okay, hi guys. Trong cái bài hôm nay thì mình sẽ In this video today, tiếp tục giới thiệu các bạn về Reducer. so we will continue our lesson about reducers. Okay. Mình sẽ add các cái Reducer vào trong Todolist app. Okay, so we will add reducer into Todolist app. Trước tiên thì trong cái bài trước mình đang viết các action. So first, do you remember in the previous? So first, do you remember in the previous lesson we Thì chúng ta có hai action là thêm task mới và chạm vào một task thì okay, we add some actions to our app, right? So right now in this example app we have two actions: add new task and toggle one task, right? task đấy nó sẽ thay đổi trạng thái từ complete sang incomplete. So with add new task we can add a new task to our existing list, to-do list app, to-do list task, right? So with toggle task one task we can change the state of task to uncompleted or completed, right? Và ngược lại. And otherwise. Bây giờ trong Reducer chúng ta sẽ tạo ra một file zip và So in Reducer's folder, we will create a new JavaScript file script để quản lý các cái hàm mà to manage to control many functions about thay đổi các state liên quan đến task, changing state related to task, right? Mình sẽ gọi nó là task reducer. So we will gonna call it task reducers, alright? Đấy thì trước tiên thì chúng ta sẽ import cái. Okay, so first we will import two actions name from actions folder, right? With action types JavaScript file. Type add new task và cái toggle new task từ cái action type kia. Right. Đấy. Sau đấy thì chúng ta sẽ định nghĩa một cái task reducer, nó chính là một cái hàm, nó là cái. Okay, so task reducers is a function. Hàm nó sẽ chuyển đổi các cái đầu vào là các cái state sang một cái state mới. So it will convert the input from an old state to another state, like an old state to a new state, right? Đấy. Thì sau khi thực hiện cái hàm này thì chúng ta sẽ có hai cái state, một cái. So after this function will be called, the output will have two actions, right? The first one is an old state, and the other one is a new state. Đó là state cũ và cái state mới. Và khi cái state mới nó đè lên state cũ thì đấy gọi là dispatch. So the event of a new state overlap an old state is dispatch, right? Ok, trước tiên các bạn sẽ switch case, các bạn sẽ check cái action type. Okay, so first we will use switch case model, like if then and if else if then, something like that. So switch case
default is just if just if else, and then so we will check it. So we will check. So we will check type of action in our app in an action, right? Xem là cái kiểu action của chúng ta là gì. So we will check our type of actions. So you can, so we can know what our action is. Ví dụ trước tiên chúng ta có action là thêm mới một cái task. So for example, we have first action is add new task, right? Thêm mới một cái nhiệm vụ. And add, it means add a new mission, right? It means add a new mission, right? Khi mà các bạn bấm vào nút add. So when we click add button, right? So when we click add button, right? Thì nó sẽ thêm mới một cái nhiệm vụ. So it will create a new mission in our app. Đấy. Thì với cái task đấy, với cái action đấy thì chúng ta sẽ có cái state được thay đổi như thế nào. Đấy. Okay, so with add new task action, let's see how this state be. Let's see how this state is changed. Thì lúc này cái state nó sẽ là cái state cũ và chúng ta add thêm một cái object. So for example, it will return our old state with add new item by push function. Nữa vào. Đấy. Thì cái cách làm này nhìn nó. So as you can see, is it correct or is that true? Is that correct? Let's see. Maybe it's correct, but maybe it's not true, right? Có vẻ đúng nhưng Seems like it's true, but it looks like true, like correct, but nhưng mà thực ra là nó không đúng bởi vì but actually to be honest, it's not true. It's totally not true. sao? Bởi vì lúc này các bạn đã So why? So you will wonder why, right? thay đổi cái task, cái đối tượng task này. Tức là các bạn thay đổi state ngay. Trong đây so it will change state in this one. Alright, in this one, just this one, not cut from other thing like. Okay, thì không được, tức là chúng so it's not true. So it's not true totally. So it's totally not true, right? ta không để thay đổi state ở ngay ở đây được. So we can't change our state like this, like add boost function like this. So Mà chúng ta phải tạo ra một object mới để. So we can't do this way, but you can use another way by return a new object. Chứa một cái state mới, including our new state. Các bạn lưu ý chỗ này nhé. So you should note this one. So you should note about this. So you should note about this. Cái này là chúng ta sẽ tạo ra state mới từ. So in this one, we will create a new state from this. Cái state cũ ở một cái phân vùng. So we will create a new state from our current state, right?
nhớ khác. From our current state, but in the other memories, right? Đấy, thì ở đây chúng ta Right, alright. sẽ có là chúng ta sẽ return kiểu này, thì chúng ta sẽ tạo ra được Alright. một cái array. So we will return like this, an array. So we can return an array because we can use our existing tasks, right? And we can create a new object, I mean a new task to our to-do list, our to-do task list, by return like this an array with our existing tasks by dot tasks comma and seem like this one, comma dot tasks comma and a new object. This is a new task, of course. So we will create new task by task ID and task name, okay? Cái array này nó bao gồm cái task And completed properties and completed properties. cũ và chứa cái task cũ. So including including our like this, Cũ và cái object mới này. including our existing task and a new object. Add vào cuối cùng. Add to the end of this list. Đấy, nó là một cái object array nó độc lập với lại cái task cũ của chúng ta. Đấy. Tức là so this will be returned an object array. So it will return a new object array. It's not the same with the old one, right? It's not the same. It's not totally the same with the old one, the old task one. giá trị nó thì lấy từ cái task cũ. So the new value will have from the old value, right? But it will import a new object. Và thêm một cái object mới vào. Thì it will be imported. So it will be import a new object, a new task object, right? nhưng mà nó lại nằm ở cái vùng nhớ khác. But it will be placed in another memory, right? So it will be placed. So it will be placed. It will be in another memory, right? So với cái task cũ. Then the old one. Để sau khi cái hàm nó return lại thì chúng ta So after this function will be returned, sẽ có hai object, một cái so what hai two objects? cái là state mới và một cái là state. Okay, alright. So after this function will be returned, we will have two objects.
after this function will be returned, we will have two objects. The old one is come from new. Okay, so we can't hit pause. Maybe it's good, maybe it's not good. Okay, so all we need to do is we need to do something fast, really fast, right? So let's continue. Giờ state cũ vẫn giữ nguyên. So the old state will be there. Nothing happens, nothing change, no tick. So the old state will not be changed in the future. It will be there. It always be there. Đấy. Đây là cái object task mới của chúng ta. So as you can see, inner border blue, border round. As you can see, in the rounded blue box border, like maybe border width is about 2 pixels, right? So it is a new task, right? Thêm vào đây. It is new task we've created for this list, right? Cái task mới thì chúng ta sẽ có task ID này, chúng ta có task name này. So with new task we have task ID, task name, chúng ta lấy các cái thông tin and ở task nằm trong cái object action. Đấy. Ok. Tiếp theo thì cái task okay, action. So now we will continue. Okay, so now we will continue case toggle one task, right? Khi mà chúng ta so this type will be called. So this type will be called when we want to toggle one task from completed to uncompleted and otherwise, right? So in this case toggle one task, as you can see, we will return a new task. We will return new tasks. We will return new tasks by use our existing tasks with map function, and in this right. So we will check it if the task ID of an action we user hit it. When user hit it, we will check it was in the Todolist task, right? So if it was in the Todolist task, so if it was in the task list, so we will return a new object. So we will return a new object by using our existing task. This task user hit it, and the completed properties is totally different, like totally opposite, right? Totally opposite, right? So if it were not in our list task list, so it will just return task. So it will just return task. top của cái task tức là
right? So it will return task. That's it. Tức là một cái nhiệm vụ ta bấm vào nó thành complete và bấm. So our mission is when user hit completed, so it will return completed or not. Một phát nữa thì nó thành income. So if reader click it again, so it will be from completed. It will from completed to uncompleted, right? That's very simple, right? Really simple, right? Really simple, right? Complete đúng không? That's true. Is that true? Ta sẽ duyệt cái mảng này sử dụng hàm map. Ta sử dụng hàm map, ta duyệt cái mảng task. So we will use map function. I mean, we will check each items in this list, task list. So Và chúng ta sẽ check xem là and we will check it out if is that true or not true. nếu cái task ID mà nó bằng cái task. So if task ID bằng task ID of the task user hit it in the screen, Là chính là cái phần tử mà tay chúng ta chạm vào ấy. yeah. So is totally the item the user hit it on the screen, touch it, user touch it. Thì chúng ta sẽ thay đổi chúng ta sẽ tạo ra một cái task và chúng ta thay. So we will create a new task, right? Đổi cái completed. So we will change the completed. I mean, come from uncompleted to completed, right? Trường completed từ false sang true. From false to true or from true to false. From false to true and from true to false, right? Hoặc là từ true sang false. Or from true to false. Đấy. Tiếp theo cái default là cái mà cái state nó không thay đổi. Yeah, so in the default, our state will not be changed, right? So it will complete. Thế nó không thuộc hai cái action này. So the case action time is one of the two actions, so it will come to default. So because in default it just return task like this, nothing happens. Đấy, thì state nó không thay đổi. So our state will not be changed. Nothing changed. Nothing changed. Thế để quản lý cái reducer thì chúng ta to manage our reducers, sẽ có một file index. So we will create a new JavaScript file. Call it index.js. Quản lý cho một cái file index đó quản lý. Yeah. Vì trong cái thư mục reducer này, so in this reducers folder, chúng ta có thể có nhiều cái file reducer khác. So we can have multiple reducer files. Ví dụ task reducer, for example, task reducers. Yeah, for example, task reducers, ABC reducer, ABC reducers like user reducers or maybe distance reducers, map reducers, laptop reducers, right? Many reducers like this.
trong đấy có các hàm khác. Thì trong So with other reducers, there is other function. There is a lot of other function in this. cái file này chúng ta sẽ import một cái hàm là combine reducer. So in this file, in this index.js file in reducers photo, we will import có người quan tâm vậy.
Alright, so let's continue about it. Khác thì trong cái file này So in this file, we will import combined reducers from Redux package. chúng ta sẽ import một cái hàm là combine reducer. We will import a function called combine reducers from Redux package Để nó túm tụm các cái reducer lại với nhau, đúng to không? combine all reducers in our app in a just one thing. So with that thing we can use it. With that thing we can use it to like a argument to create a store function. Gộp các reducer lại với nhau. So we will compile all our reducers in our app together. Đấy. Các bạn import cái task reducer từ cái file task reducer mà chúng ta vừa định nghĩa. So we will import task reducers from reducers folder. We've just defined, right? We've just defined, right? We were just defined, right? Sau đó chúng ta gọi cái hàm combine reducer để So we will call combine reducers function from Redux package chúng ta gộp các cái reducer lại. to combine all our reducer in our app to one thing, thành một đối tượng tên to one object called all reducers, right? To call object to one object called all reducers, là all reducer, right? To one object called one reducers. Đấy, ở đây chúng ta có một cái reducer từ cái file task reducer thôi. Nếu mà Okay, so for now we just have one reducers from task reducers file. Okay, so maybe you can create a lot of reducers you like. You can create a lot of reducers you like. Anything reducers, anything reducer you like in the future. Okay, I mean everything and everything. chúng ta có thêm nhiều nữa thì chúng ta sẽ cách nhau một dấu phẩy. So if we have a lot of reducers, so we just add other reducer and separate it by a comma, right? By the comma, okay. Đấy, các bạn thêm các dấu phẩy và xong bạn thêm ví dụ task ABC, task B reducer. Okay, so we can call it. So you can call it user reducer, ABC reducer, something like this. Đấy, vân vân. So and so on. Sau đó các bạn export cái So after that, you should export. You should import all reducers object that we've just created, right? Object all reducer này ra để các cái file JavaScript khác chúng ta có thể import và sử dụng được chúng. So we can import from other JavaScript files and we can use it, right? Rồi các bạn vào file index.js. Okay, so
Alright, so now we will open index.js file in root photo, Và trong này mình sẽ and we will import index file from reducer's photo, and we will put all reducers argument, all reducer object to like an argument for create store function, right? sẽ import nó, import all So we will import all reducers from index.js file from reducer's photo. reducer from reducer. Đấy. Yeah. Mình import cái đối tượng all reducer này từ cái file từ cái thư mục reducer kia. Yeah. Ok. Yeah. Sau đấy thì các bạn sẽ copy cái object này, tên file tên object này, các bạn paste vào đây. Vì sao thế? Bởi vì cái việc chúng ta tạo ra store. So we will use this all reducer object and paste to in a store create store function like an argument for this. Store thì chúng ta cần một cái đầu vào là reducer. So we need an input like a reducer. Tức là từ reducer chúng ta sẽ tạo ra được đối tượng store. So from our all reducers object, we can create a global store để quản lý tất cả các cái to manage and to control all stage in our app, all store all stage trong app in our app. Đấy. Ok, cái bài hôm nay mình đã trình bày xong. So today, okay, so now I've showed you. So now I've showed you how to add, how to import, how to use, how to do something, how to do something, how to use, how to import, how to put, how to add reducers in our app like this. Các bạn về cái To use guide about phần reducers, right? Thì sang các bài sau mình sẽ trình tiếp các cái So in the next video, I will show you about khối khác ở trong other thing in our app in Redux. Ở trong cái Redux flow các bạn đã theo dõi. Các bạn có thể subscribe kênh của mình. Okay, so please hit subscribe, and I will show you more and more video about this, and I will have a lot of motivation to create my own videos like this. Okay, so bye bye, see you for now.